Chào mọi người, nếu mọi người đã từng xem Gundam Double O thì chắc chắn sẽ biết SCA có rất nhiều biến thể. Đây là SCA Repair 3, phiên bản dễ nhận diện với khẩu GN Long Rifle gắn ở cánh tay. Tiếp đến là SCA Repair 2 với điểm nhận diện là phần dây cáp ở cánh tay được đưa vào bên trong. Tiếp theo là SCA bản gốc, cũng chính là Gundam đặt nền móng cho hàng loạt biến thể SCA về sau. Nhưng thứ mà mọi đối thủ phải e dè là khi SCA kích hoạt trạng thái SCA Chanam. Lúc ấy giải phóng toàn bộ hạt GN, tăng hiệu suất hoạt động, lực đẩy và sức tấn công lên gấp 3 lần. Khi đó toàn bộ giáp sẽ phát ra ánh sáng đỏ hồng. Và hôm nay, hãy cùng mình đến với bài review Metal Build Gundam SCA Chanam. Liệu sau từng ấy năm xuất hiện trên thị trường, em ấy có còn đủ sức hấp dẫn để các collector phải để mắt tới hay không? Có một chi tiết khá tò mò là ở góc trái của hộp có mã số 6 và cả mấy hộp Tamashii Nation khác cũng đều tương tự. Bạn nào biết thì để lại bình luận giải đáp giúp mình nha. Em này, mình mua lại hàng đã qua sử dụng, may mắn là người bán vẫn còn giữ cả hộp cắt tông bên ngoài. Đầu tiên, chúng ta sẽ nhìn qua phần hộp. Và nếu mọi người đang mong một chiếc hộp thật hoành tráng, artwork đầy màu sắc thì không. Hộp của SCA Chanam nhìn khá đơn giản. Từ trang chủ, SCA Chanam được phát hành vào tháng 5 2014, giá niêm yết là 18.857 yên. Ở mặt sau cho biết đây là hàng sự kiện Tamashii Nation 2013. Bên trong hộp sẽ có một khay mút lớn và khay nhựa nhỏ được xếp gọn. Dưới khay nhựa phụ kiện là đế trưng bày. Mỗi phụ kiện đều được hãng sắp xếp khá chỉnh chu, bên ngoài còn được bọc ni lông để hạn chế chảy xước. Nhìn qua số lượng phụ kiện đi kèm thì có thể khẳng định Metal Build này thuộc dạng khá ít phụ kiện. Mọi người có thấy thứ mình đang thấy không? Đúng rồi, đế trưng bày và phần trụ đã bị ố theo năm tháng. Phần sách hướng dẫn cũng khá khiêm tốn, chỉ vỏn vẹn 3 mặt trang. Và bây giờ, tới phần mình nghĩ là ăn tiền nhất của phiên bản này, đó chính là màu sắc. Mình thì kiến thức về sơn cũng không quá chuyên sâu, nên đây hoàn toàn là cảm nhận cá nhân nha. Nhưng theo góc nhìn của mình, những mảng giáp trắng được pha sắc tím hồng, đặc biệt khi có ánh sáng chiếu vào, phần sơn tạo nên cảm giác đổi màu theo góc nhìn. Đã thế, phần khung kim loại bên trong cũng được hãng sơn theo tông màu Chanam, nên nhìn tổng thể rất đồng bộ. Nói chung, mình đánh giá cao về màu sắc. Phần backlight cũng được hãng làm khá đẹp, các chi tiết chữ được khắc tương đối rõ và dễ đọc. GN Drive, hay còn gọi là lò mặt trời, chính là trái tim và cũng là bộ phận cung cấp năng lượng cho SCA. Ở phiên bản này, hãng cho kèm 2 GN Drive để người chơi lựa chọn. Vị trí lắp đặt nằm bên trong phần lồng ngực. Căn chỉnh các khe trên GN Drive vào đúng vị trí chốt trên figure, sau đó khóa lại bằng 3 chốt để cố định GN Drive. GN Drive còn lại cũng lắp tương tự như vậy. Tiếp đến, phiên bản này được hãng cho kèm 4 chuôi beam saber. 2 chuôi được lắp ở giáp váy sau. Còn 2 chuôi còn lại nằm ở phía sau giáp vai. Ở mỗi vị trí gắn chuôi beam saber đều có khớp riêng biệt. Riêng 2 khớp ở phía sau giáp vai có thể nâng lên cao. Còn 2 vị trí gắn chuôi beam saber ở giáp váy sau có thể đưa ngang sang hai bên hoặc cập lại xuống dưới. Khi cập xuống dưới, phần khớp vẫn có thể dịch chuyển nhẹ sang hai bên để điều chỉnh vị trí. Ngoài ra, khớp gắn chuôi beam saber cũng có thể tháo rời. Tiếp đến là bát giáp hông, có chức năng như một giá đỡ để treo 2 thanh kiếm. Trên một bát giáp hông sẽ có chốt để cố định GN Long Blade. Phần chốt này có thể dịch chuyển để điều chỉnh vị trí, hỗ trợ tạo tư thế rút kiếm ra khỏi thân. Giờ mình sẽ gắn 2 bát này vào, trước hết là cần tháo 2 bát trên figure ra. SCA Chanam vẫn được tái hiện đầy đủ hệ thống vũ khí 7 World như SCA Avalanche, nên phần này mình sẽ không nói lại. Vị trí gắn khiên có thể lựa chọn ở bất kỳ tay nào, còn tay bên kia sử dụng để gắn GN World. Hãng cung cấp thêm một bê phim dự phòng trong trường hợp bê phim bị gãy. Điểm khác biệt là một chiếc được làm từ nhựa cứng, còn chiếc còn lại là chất liệu mềm dẻo. Giờ mình sẽ vào phần biên độ. Phần đầu có thể cúi xuống và ngước lên khá tốt. Để không mất thời gian của mọi người,
Mình chỉ nói về những điểm tốt và chưa tốt, chứ về biên độ em này thì theo mình đúng kiểu là ông vua tạo dáng. Khác một chút so với nhiều mẫu Gundam khác, khớp xay cánh tay thường nằm ở phần bắp tay, còn em này thì được đặt ở khuỷu tay. Khi sử dụng bắt cho kiếm sẽ có tình trạng cứng nhẹ khi tạo ra những tư thế sạc chân hay dang chân rộng. Phần khớp eo thì phải nói là khá eo lả, cảm giác là hơi lỏng. Riêng phần thân thì không thể nghiêng được sang hai bên. Việc thay bằng tay nhiều lần dễ xảy ra tình trạng bắt vòng đệm bị tuột ra, gây khá phiền nhiễu khi tháo lắp. Và phần khớp cổ tay được làm bằng nhựa, nên khi tháo lắp, bàn tay mọi người cũng cần nhẹ tay để hạn chế tình trạng gãy ngoài ý muốn. Đến phần khớp háng thì hơi lỏng, nên khi tạo ra những tư thế bay nằm ngang, đôi lúc chân bị xệ xuống, khiến tổng thể dáng bay nhìn chưa được tự nhiên. Phần hiệu ứng năng lượng thì mình có thể thấy rõ hai màu khác nhau. Thực ra màu cốc nằm ở phần hiệu ứng ngắn, còn thanh dài thì mình cũng không rõ vì sao lại lệch màu như vậy. Thôi thì đành chấp nhận. Nói gì thì nói, em này vẫn bị ố màu theo thời gian, nhưng mình thấy mức độ ố vẫn chấp nhận được, vì vốn dĩ phần màu trắng đã pha chút hồng tím, nên nhìn từ xa gần như là rất khó nhận ra, chỉ khi cầm trên tay và nhìn kỹ mới thấy rõ. Tiếp đến là một số bàn tay và phần khớp ở giáp gáy sau có những cục ghẻ to quá trời, nhưng không sao, em đẹp mà, anh bỏ qua. Phần đế chân bày và cả trụ cũng bị ố tương tự. Cách khắc phục của mình là dùng tấm đất màu trong suốt đặt bên dưới đế chân bày. Cảm ơn mọi người đã xem đến đây. Những người tinh ý chắc sẽ thắc mắc, ủa sao từ đầu tới giờ không thấy quay siêu hộp? Vâng, bởi vì mình mua em này là hàng đã qua sử dụng, nên mình cũng không dám chắc siêu zin nguyên bản của em này như thế nào. Tốt nhất là không chắc thì mình bỏ qua. Và nếu có người hỏi mình, sau hơn 13 năm, Metebuild SR cho nam có đáng sưu tầm không? Thì câu trả lời của mình là có. Đầu tiên, em này mang dấu ấn Tamashii Nation 2013. Tiếp theo, màu sắc chính là thứ làm nên sự khác biệt. So với SR tiêu chuẩn với tông trắng xanh quen thuộc, phiên bản trang âm mang sắc tím hồng đặc trưng. Đã thế, form dáng SR vốn đã đẹp, nên khi kết hợp với lớp sơn này, cộng với ánh sáng chiếu vào, mình thực sự là không có gì để chê. Về khả năng tạo dáng thì ngoài một số khớp có thể bị lỏng theo thời gian, thì phải nói SR đúng là ông vua của tạo dáng. Còn khớp lỏng thì mọi người cũng đừng quá bận tâm. Bây giờ trên thị trường có rất nhiều loại dung dịch fix khớp, xử lý một chút là ok. Nếu mọi người quyết định đưa em này vào bộ sưu tập thì còn phải chấp nhận một điều là sau hơn 13 năm, một số chi tiết có thể bị ố theo thời gian. Không chỉ đế trưng bày, trụ mà ngay cả một số chi tiết trên mảng giáp figure cũng có thể xuất hiện tình trạng ố màu. Về vũ khí thì hãng cũng tái hiện khá trọn vẹn hệ thống 7 World. Do đó, mọi người cũng có rất nhiều kiểu kết hợp để tạo dáng. Ok, bài review Metebuild Gundam SR cho nam của mình đến đây là kết thúc. Nếu mọi người thích những mẫu Metebuild và mình review thì nhớ theo dõi kênh nha. Bye bye, chào mọi người.